we lose track of time. The vibe's holding too late. I'm grateful for mine. We'll watch the notebook for the 17th time. I'll see you stupid and you'll catch me cry. We're not making out on the boat in the rain. Holding a house at 53. But there's nothing like doing nothing. So shut all the windows, lock all the doors. We're not looking at you, no. Don't look at me. Tôi chúc bạn một năm mới thật phát đạt, thật thành công, thật. Chúc bạn một năm mới. Chúc bạn một năm mới. Happy New Year. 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 You could be dancing on the table. Anh định chào hôn nhân anh. Wearing high heels. Drinking champagne. Mẹ nhiều con gái. Tại sao anh còn giới thiệu vô cùng? Anh còn nhắc cái gì nữa? Bà đừng, đừng mà tôi đi dập cửa bạn đâu. Mười bao chuyện nhá. Mười bao chiếc bàn năm nhá. Ôi dồi ôi. Chán đấy. Chán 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 chán. Được rồi, được rồi, được rồi. Phải chưa khó. Anh rất là yêu em nhưng mà em bị cận lên đây này. Anh vô cho anh này. Đúng cận mà, đúng cận mà. 5 4 3 2 một anh em tác động. Em nào. Ui. Cười em đéo gì. Nháy mắt này, cực kỳ nháy mắt. Anh ta chặn nhau. Đấy, ta bảo rồi. Dài ta đã cùng đi bên nhau. Bắt lịch. Em cười cho ta một vết thương sâu. Những lời yêu sao qua khó khăn. Chuyện rằng mơ màng anh dám yêu dấu trong em từng phút. Yên lặng là từng câu hát anh yêu em sẽ luôn bên em. Tình yêu kéo đến thôi vẫn là vì anh sai, vẫn là anh cố chấp ngày dài. Điều sau cuối anh là nụ cười em đem hết đi nỗi nỗi buồn lại để anh mà. Ngày đầu có nhau em sáng tình yêu đậm đà. Ngày nay người đành bỏ anh vắng bơ vơ sầu đau. Người đành bỏ anh quên khúc ta yêu lần đầu trong nước bạc màu. Người đành bỏ người như sương khói sau chuyến tàu. Tang là tang tính tình, rằng có nhớ là nhớ hay không, rằng có nhớ là nhớ hay không. Đập phòng nó dùng tư thế, nó mặc nó bảy cột chắc quất. Đưa tay, dengan lupa letak hati. Kalau kau pakai. Đủ má. Muốn cười lắm anh nhưng mà anh cười Picnic with my best friends. We start to plan what we will do. Now life's back in color and everything's feeling brand new. Always say what's on their mind. Leaving lipstick stains on tall glasses of wine. Practically invented being nonchalant for fun. They tear apart all
afternoon croissants, strolling over bridges that were built in Renaissance. Isn't that what every Roman's loving 20-something woman wants? Midnight.